Đã đi làm thuê thì đừng chê vất vả. Không có ai tự nhiên lại trả lương cho một người lười lao động, không có. Mà những người đi làm thuê thì lại hay chê rằng việc của tôi vất quá, người ta trả lương cho tôi ít quá. Nhưng chúng ta phải nhìn đúng thực tế. Nếu bạn là một nhân tài rất giỏi thì thu nhập của bạn đã cao rồi. Cái người sử dụng lao động, tức là người chủ, họ có khả năng là nhìn được người giỏi, trọng dụng. Và nếu bạn xứng đáng được lương cao, bạn đã có lương cao. Còn nếu vẫn đi làm mà vẫn chưa có lương cao, đồng nghĩa với việc là năng lực của bạn chưa được chứng minh. Và bây giờ chứng minh đi. Muốn nhiều tiền hơn chứng minh đi. Nhưng khổ lỗi là chúng ta không ai chịu đi chứng minh mà toàn đòi. Ông phải trả lương cao cho tôi.